of all, the ultimate success formula, that is something that I've been doing for more than 30 years. Công thức thành công tuyệt đỉnh là cái thứ mà tôi đã làm trong 30 năm qua. 30. 30 năm qua. And the reason is because every year, usually in, the beginning, the end of December, January, I will sit down and then I will plan my goals and I will use the ultimate success formula to achieve every goals. Thông thường ấy, hàng năm ấy thì vào cuối tháng 12 và đầu tháng 1 thì tôi thường ngồi xuống để tôi viết ra cái kế hoạch của mình. Và rồi tôi dùng cái công thức thành công tuyệt đỉnh này để tôi viết ra những cái kế hoạch, những cái hành động mà có thể giúp tôi để đạt được cái mục tiêu này. So you can use these 9 steps for business goal, relationship goal, money goal, anything. Và chúng ta có thể sử dụng cái công thức thành công tuyệt đỉnh này để viết ra và hoàn thành mục tiêu cho bất kỳ lĩnh vực nào, từ mối quan hệ cho đến công việc kinh doanh, bất kỳ cái gì mà chúng ta mong muốn. So the first question of the ultimate success formula câu hỏi đầu tiên ở đây đó là what is my outcome? Cái kết quả mong muốn là gì? Kết quả. So on page 15, write this down. Kết quả mong muốn. You can see on the top it says number 1 and then there's a big line. Và các bạn có thể thấy ở cái vị trí số 1 ấy, nó có một cái dòng kia trống đúng không? Thì mình viết vào đó, đấy là kết quả mong muốn đạt được. So then what is your outcome? What is your goal? Mục tiêu là gì? Kết quả mong muốn đạt được là You câu 1. said earlier that you wanted to be an NLP trainer. Help 1,000 people. Và em nói lúc đầu ấy, đó là em muốn trở thành một nhà đào tạo NLP và có thể giúp đỡ là hàng nghìn người. How would you say it? Em sẽ nói nó như thế nào? Tôi muốn trở thành một master trainer NLP, một diễn giả nổi tiếng. I want to become a famous public speaker and a master trainer. Okay. Well, become a famous NLP master trainer. Is that correct? And speaker. But it's the same thing. So, yeah. Become Hai cái này là một thứ thôi. And a little bit earlier you said help 1,000 people. Do you have a number in mind on how many people you want to help? Lúc trước em có nói là em có thể giúp đỡ hàng nghìn người, thì em có cụ thể cái con số nào? And as I'm coaching her, who else am I coaching? Nào các bạn ơi, khi mà tôi đang huấn luyện cho khách hàng này thì ai tôi cũng đang huấn luyện đấy ạ. I'm coaching all of you at the same time. Tôi đang huấn luyện cho chính các bạn luôn đấy. So each and every one of you write down your goal. Mỗi một các bạn ở trong đây hãy viết ra một cái mục tiêu của mình đi. Now when you write your goal, khi mà bạn viết ra mục tiêu của mình, remember it needs to be smart. Nhớ là khi mà mình viết ra mục tiêu của mình thì nó cần phải là một cái mục tiêu thông minh, mục tiêu smart. Yeah. S for specific. S dành cho specific là cụ thể. M for measurable. Cụ thể. A for achievable. Có thể đo được. R for relevant. Có liên quan đến mình. And T thời for gian. timely. Thời gian. Meaning that when you have a goal, your goal need to be smart. Nhớ là khi mà đặt mục tiêu thì cái mục tiêu nó phải smart như thế này, nó phải thông minh. So, for example, I want to be an NLP trainer. Is this very specific? Ví dụ như khi mà nói là tôi muốn trở thành một nhà đào tạo NLP thì nó có cụ thể chưa? It's specific but not the best. Nó cũng cụ thể nhưng nó chưa phải là cái cụ thể nhất. M for measurable. So is it measurable? Vậy thì cái mục tiêu này đã đo được chưa? Well, yes. 20.000 người. 20,000. 20,000 people. 20,000 people. Okay, we'll come back to that. So training to 20,000 people. Okay, so we can add that. Và mình sẽ thêm vào đây đấy là trở thành một nhà đào tạo NLP cấp master nổi tiếng và đào tạo cho 20.000
người. Okay. Yeah. M for measurable. Now, measurable means that you need to be. What do you need to see, hear, or feel to know that you've achieved it? Bạn cần nhìn thấy gì, nghe thấy gì và cảm nhận thấy gì để đảm bảo chắc chắn rằng là mình đã đạt được mục tiêu này. So, how will you know that you've achieved that goal? Làm thế nào để bạn biết được rằng là bạn đã đạt được cái mục tiêu này? I feel. Okay. And what will you feel? Bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Tức là cảm thấy It means that how I feel that I achieved the goal, right? No. How will you know that you've achieved it? Làm thế nào mà bạn biết rằng bạn sẽ đạt được nó? For example, Ví dụ when như you have là- a seminar and then there's 20,000 people that you've already trained, then you will know that you've achieved it. Ví dụ như là bạn có một cái chương trình đào tạo và có 20.000 người đã tham dự nó và bạn biết được rằng là bạn đã đạt được cái mục tiêu này rồi. tôi thì chưa có, nhưng mà tức là mình sẽ học trong một năm là học hết sức tất cả những cái gì của thầy. Sau đó là mình sẽ để mà đạt được 20.000 người này thì phải trong vòng 15 năm. I haven't done Mỗi any năm. training yet, but within the next 1 year, I will try my best to do to Để join lấy into mốc the của- training and to get 20,000. I think it can take me around 15 years to do so. Okay. Okay. So once you've trained 20,000 people, then you'll know that you've achieved it. Điều đấy có nghĩa là khi mà bạn đào tạo cho 20.000 người thì có nghĩa là bạn biết rằng là bạn đã đạt được mục tiêu đó rồi, đúng không? Okay. A for achievable. A là có thể đạt được. So is this goal achievable? Cái mục tiêu này có thể đạt được không? Em nghĩ là được. Yes. Yes. Okay. Now, many people will say yes, but sometimes you're not sure. Với cái trường hợp, với cái phần này thì rất là nhiều người nói rằng họ sẽ đạt được, nhưng nhiều người thì không chắc chắn. How many of you would like to know a very powerful question to ask? Bao nhiêu số các bạn mong muốn biết được một cái câu hỏi cực kỳ có sức mạnh để hỏi về cái sự rõ ràng này? Boy. So you can ask, how is it achievable? Mình sẽ hỏi là cái mức độ có thể đạt được của nó như thế nào? Or Hoặc là how do you plan to do that? làm thế nào để mình có thể đạt được nó, hoặc là làm thế nào để mình có thể lên kế hoạch cho nó? So how do you plan to train 20,000 people as a master trainer? Vậy thì làm thế nào thì cái kế hoạch ấy để mà mình có thể đào tạo được cho 20.000 người với vai trò là một master trainer ấy, thì mình sẽ làm như thế nào? Em nghĩ là sau khi mà sở hữu được cái quy trình rồi thì mình sẽ mở các lớp phễu. Mình sẽ đào tạo được mở các lớp phễu giống như thầy. Xong rồi mình sẽ từ các lớp phễu đấy thì mình sẽ, tức là cách đào tạo là cũng tìm người đến học, chạy quảng cáo. Sau đó là mình cũng sẽ đào tạo từng nhóm nhỏ một, và sẽ chia nhỏ ra mục tiêu là chẳng hạn là năm đầu tiên là mình sẽ đặt mục tiêu là mình sẽ đào tạo được bao nhiêu người thì mình sẽ phải mở được bao nhiêu cái lớp. Bao nhiêu lớp đấy thì mỗi lớp là bao nhiêu người, tương ứng cái số người mà mình đặt ra mỗi năm. Okay. So my plan to achieve that that the goal is that I'm going to open the funnel classes just like you. Yeah. Or I will advertise on Facebook, and I will open the mini size class first. Okay. And and I also have a very detailed plan about the number of participants for each year. Very The nice. very detailed. Okay. Yeah, tuyệt vời. Then I agree. Tôi đồng ý, hoàn toàn đồng ý. Now, listen carefully, everyone. Là chúng ta nghe kỹ này. Everyone, listen. Chúng ta nghe kỹ này. Now, is the client's goal achievable or not? Cái mục tiêu của cái người khách hàng này có thể đạt được hay không? The truth is that as a coach, we don't know. Sự thật là với vai trò là một người huấn luyện, chúng ta không biết. Sometimes we may think that the goal of the client is not achievable. Thỉnh thoảng ấy thì chúng ta có thể nghĩ rằng là cái mục tiêu của khách hàng của chúng ta là không đạt được. But actually is you as the coach, you are imposing the limiting belief on your client. Thế nhưng mà và chúng ta nghĩ là như vậy, và một cách vô tình với vai trò là một người huấn luyện thì chúng ta đâu đó vô tình
áp đặt lên một cái niềm tin hạn chế cho chính khách hàng của chúng ta. So, as a coach, you got to be very careful not to impose your own limitation on your client. Và nhớ này, với những cái phần này á, cái câu hỏi chúng ta tránh việc là chúng ta áp một cái niềm tin hạn chế của mình sang cho khách hàng. Yeah. And the next one is R for relevant. Và tiếp theo cái R này là nó có tương thích không? Nó có liên quan đến bản thân hay không? So relevant means, is this very important to you? Và liên quan đến bản thân mình này, nó có nghĩa là cái mục tiêu này nó có phải dành cho mình hay không? Nó có quan trọng với mình hay không? Is this your goal that is important or someone else's goal? Và cái mục tiêu này nó có quan trọng với mình không, hay nó quan trọng với người khác, nó vì người khác? Nó có phải là của mình, do mình không? Vì mình không? Awesome. Very good. Right. So it reminds me a time about about 7 years ago when I became a master trainer of NLP. Khi mà nghe câu chuyện của chị thì bất chợt tôi nhớ đến cái câu chuyện của tôi cách đây 6-7 năm khi tôi trở thành master trainer trong cái NLP. And I was in Vietnam, and my old business partner, Mr. Kine, said, Sebastien, wow, you are a master NLP trainer now. We can organize the first NLP train the trainer program in Vietnam. Và lúc đó thì đối tác kinh doanh cũ của tôi là ông, what is the name of it? Khanh, Mr. Khan from Power Up. Anh Khanh á, có nói với tôi rằng là ôi sếp ơi, bây giờ sếp đã là master trainer rồi thì chúng ta cần phải tổ chức cái chương trình đào tạo nhà đào tạo ngay lập tức ở Việt Nam, và cái chương trình đầu tiên. And I said, "Whoa, you want to do train the trainer in Vietnam?" Và tôi mới nói, cái gì? Anh muốn tổ chức chương trình đào tạo nhà đào tạo ở Việt Nam á? I said, I'm not sure that Vietnamese people are ready for train the trainer. Và tôi mới bảo là tôi không chắc đâu, tôi không tin rằng là cái hội Việt Nam đã sẵn sàng để tham dự cái chương trình NLP Train the Trainer. And he says, do you believe me? He said, Sebastian, do you believe me? Thế thì anh Khanh anh ấy mới nói rằng là sếp ơi, anh có tin tôi không? I said, I believe you, but can you get enough people? Thế tôi mới nói là tôi có tin anh, nhưng mà anh có thể nào anh có được đủ người để tổ chức cái chương trình đào tạo này hay không? And he said, how many people do you need to organize train the trainer in Vietnam? Anh Khanh anh tiếp tục là thế anh cần phải bao nhiêu người để có thể tổ chức được chương trình Train the Trainer ở Việt Nam? I said, well, it's 18 days, so we need at least 20 people. Và tôi nói là đó là cái chương trình đào tạo 18 ngày, thế nên là chúng ta cần phải ít nhất có 20 người. 2 days later, 2 ngày sau, he called me. Anh ấy gọi tôi. He said, Sebastian. Anh hỏi, Sebastien ơi. We have 35 people for NLP train the trainer at $5,000 per person. Chúng ta đã có đến 35 người đăng ký cho chương trình Train the Trainer này với cái giá là $5,000 một người. And he said, và anh nói rằng là Sebastian, you're now the most important person in my life. Anh nói rằng là sếp ơi, bây giờ sếp trở thành một cái người quan trọng nhất trong cuộc đời của anh từ bây giờ. When you come to Vietnam, we need to make absolutely certain that you are safe. Và khi mà sếp đến Việt Nam thì tôi phải đảm bảo rằng là sếp đến Việt Nam hoàn toàn an toàn, bằng mọi cách phải bảo vệ cho sự an toàn của sếp. So when you arrive at the airport, I will call someone to pick you up there. Và khi mà sếp đến sân bay thì chắc chắn là tôi sẽ phải sắp xếp một cái người để đón anh ở sân bay. Ôi dồi ôi. A bodyguard. Trời ơi, tôi nghĩ về một cái người vệ sĩ. He sent a bodyguard for me, so. Ôi trời ơi, tôi nghĩ là anh ấy sẽ phải kiếm cho tôi một vệ sĩ đón tôi ở sân bay, bảo vệ tôi. I felt very close to be Tony Robbins. Và lúc đấy tôi có cảm giác rằng mình y như là Anthony Robbins rồi, có vệ sĩ bao quanh mình. Me, Sebastien Leblond, with my bodyguard picking me up at the airport. Ôi trời, Sebastien Leblond lúc này đã có bảo vệ riêng của mình và đón mình tại sân bay. So I got into the plane. Và bắt đầu là tôi đi lên trên máy bay. Flew all the way to Hanoi. Và bay đến Hà Nội. And you know, when you arrive at the airport, the door opens. Và các bạn biết đấy, khi mà các bạn đến sân bay thì cái cửa sân bay đấy nó sẽ mở ra. And then I carry my hand luggage.
Và rồi là tôi mang cái hành lý xách tay của mình walking like this. và đi như thế này, rất bệ vệ. And I'm looking for the tallest, biggest, scariest Vietnamese men. Và tôi bắt đầu tìm kiếm xem là ở cái chỗ nào có một cái người đàn ông cao nhất, to béo nhất và trông đáng sợ nhất đang chờ tôi. And I'm looking around Và bắt đầu là tôi tìm kiếm xung with my quanh. name on it, right? Sebastien. Và tôi tìm kiếm xem là ở xung quanh có anh chàng nào đang cầm cái biển tên của tôi, Sebastien Leblond, ở trên đó. So I cross the door on the other side and I'm looking around and I cannot see any tall, big Vietnamese guy. Và bắt đầu tôi đi qua cửa cái cửa sân bay đấy và bắt đầu tôi tìm kiếm xung quanh xem là có một cái anh chàng nào đang cầm cái biển tên của tôi, cái người đàn ông cao to và trông có vẻ đáng sợ. So I look for anyone with my name. Và lúc này tôi tìm kiếm không thấy thì tôi tìm kiếm ai cũng được, cứ miễn là có tên của tôi thì tôi tìm kiếm. And cannot see anyone. Nhưng mà tôi cũng không tìm thấy ai cả. So I'm waiting. Và bắt đầu tôi chờ đợi. I'm waiting. Tôi chờ đợi. And then Và sau đó I'm thinking, oh, maybe Vietnamese time. tôi nghĩ là chắc là giờ Việt Nam. And then still nobody come. Và chờ mãi vẫn không thấy có ai đến cả. And then suddenly Và rồi bất chợt I feel tôi cảm thấy cái gấu áo của tôi nó bị giật. something pulling my jacket. Có cái tay nào nó cứ kéo ở cái áo khoác này của tôi này. So I look down. Tôi nhìn xuống. Huh. Úi dồi ôi. And I see a small, tiny Vietnamese woman. Và tôi nhìn thấy một cái cô bé nhỏ bé xíu như thế này này. And she looked at me and she says, hi, I'm here to pick you up. Và cô ấy ngẩng lên và cô ấy bảo, xin chào thầy, em đến đây để đón thầy. And I'm thinking, how you're supposed to protect me? You're so small. Và tôi mới bảo, ôi trời ơi, làm thế nào mà em có thể bảo vệ được tôi, trông em quá là bé nhỏ như thế kia. Then she carried my luggage Và bắt đầu là cô ấy để kéo cái hành lý của tôi to the taxi. ra taxi. So I sit in the back of the taxi. Và rồi là tôi ngồi ở cái ghế sau. She sits beside me. Cô bé đấy ngồi cạnh tôi. I'm doing my meditation. Và lúc này là tôi thiền. Because the next day is the most important day of my life. Bởi vì- 35 Vietnamese people learning trainer. It's Bởi my vì- first trainer too. Bởi vì ngày mai là cái ngày đầu tiên mà tôi có chương trình trainer đào tạo cho 35 người đến chờ đợi tôi. Và đây là cái chương trình trainer đầu tiên ở Việt Nam. So I'm meditating. Và bắt đầu là tôi ngồi thiền. And then she's sitting beside me. Và cô bé đấy ngồi bên cạnh tôi. And she talk all the way from the airport to the hotel. Và cái cô bé đó ngồi bên cạnh tôi cứ nói liên hồi từ cái chỗ sân bay về đến tận khách sạn của tôi. So we arrive at the hotel. Và rồi chúng tôi đến sân bay. And Khách sạn. I checked in. Tôi check in vào. And she says, would you like to go out for dinner? Thì cô bé mới nói rằng là thầy ơi, thầy có muốn đi ra ngoài để ăn tối không? And I said, no, it's okay. I will order room service. Tôi bảo là không ổn, cảm ơn em là thầy sẽ gọi đồ ăn ở trong khách sạn. And she said, oh, Mr. Kind told me that I have to take you to eat something. Cô bé nó bảo không, em được giao nhiệm vụ là phải đưa thầy đi ăn, thầy phải đi ăn cái gì đó ở ngoài. And because I'm so nice, Và bởi vì là tôi là một cái người mà rất là tốt bụng, pure, trong trẻo and naive, và hồn nhiên, I said, okay. thì tôi nói là thôi được So rồi. we go across the street from the hotel. Và rồi thì là chúng tôi đi sang bên kia đường, bên kia đường trong khách And sạn. now I'm sitting in an open air restaurant, Hanoi street Hanoi food style, on a small red plastic chair. Và lúc này thì tôi đi ra ngoài, tôi sang cái quán ở bên đường, tôi ngồi cái quán phong cách vỉa hè của Việt Nam. Tôi ngồi ở trên một cái nhà hàng ngoài trời và tôi ngồi trên một cái ghế đỏ bé tí. And I'm eating. Và tôi thấy ăn. And she stood beside me and she talk all the dinner. Và rồi cái cô bé đấy, trong lúc tôi ngồi ăn thì cô bé ngồi bên cạnh. Xong rồi cả cái quá trình tôi ngồi ăn thì cô cứ nói bên cạnh tai tôi rồi. And suddenly, Và bất chợt I wake up. tôi tỉnh dậy. I look at her. Tôi nhìn sang cô bé đó. And I say, who are you? Tôi hỏi là, mà em là ai đấy? She says, well,
I said, well, what do you do? Yeah. Tôi hỏi là thế em làm gì đấy? And she says, I'm a university student. Cô bé trả lời là em là học sinh, là sinh viên thầy ạ. And I said, oh, that's very nice, a university student. What do you study? Thế tôi mới bảo là rất là ổn. Em là sinh viên à? Thế thì em học cái ngành gì đấy? And she says, Và cô bé ấy nói rằng là I study accounting. em học kế toán. And I go, what? You study accounting? Tôi mới hỏi cái gì? Em học kế toán á? How can you study accounting? I've never met anyone with a good personality like you as an accountant. Làm sao mà em có thể học kế toán được? Bởi vì trên cái cuộc đời này tôi chưa bao giờ gặp một cái người mà có cái tính cách hay như em mà lại làm nghề kế toán cả. All accountants are so serious. Bởi vì tất cả những cái người kế toán mà tôi gặp từ trước đến giờ người ta đều rất là nghiêm túc. So I said, do you like accounting? Và tôi mới hỏi thì em có thích nghề kế toán không? She says, no. Cô bé nói không. And I say, well, why do you study accounting if you don't like accounting? Tôi mới hỏi thì tại sao em học kế toán? Em không thích kế toán thì sao lại học kế toán? And she says, well, because my father always wanted to be an accountant. He couldn't be an accountant, so I am an accountant. Và cô bé nói rằng là bởi vì bố em luôn luôn ao ước bố em có thể trở thành luôn luôn ao ước để trở thành một cái người kế toán, và cả cuộc đời bố em không trở thành kế toán được, nên là bố em muốn em là một kế toán. So was being an accountant a goal relevant for her? Vậy thì ở đây với cái cô bé này, mục tiêu trở thành kế toán có phải là một mục tiêu của cô bé này hay không? No. It was relevant to her father. Thì nó chỉ dành cho bố của cô ấy mà thôi. Yeah. You're an accountant. Em là kế toán à? Yeah, you're the accountant. Em là kế toán. Did you want it to be an accountant, or your mom or your dad wanted you em to be an muốn là kế accountant? toán hay là bố mẹ em muốn em làm kế toán? My parents. Your parents, right? Yeah. Yeah. Yes. Who? Your mom or your dad? Bố em hay mẹ em? Your My mom. Is she an accountant, or she always wanted to be an accountant? Mẹ but em she là kế couldn't toán be hay an mẹ em accountant, cả so cuộc she đời chỉ wanted có you to ao be ước an là mình là accountant? kế toán? My mom wished to become an accountant. Em cũng từng làm kế toán đấy. I used to be an accountant. All of the people that bought NLP used to be accountants. Tất cả những cái người mà mua NLP đều đã từng là kế toán. Dung không thấy vậy. They're traumatized by their parents. Em không. Nhưng em gặp nhiều người như vậy. Bố mẹ em muốn em làm kế toán thôi, nhưng mà em cãi lời em không làm kế toán. Okay, and T for timely. Và T đây là thời gian nhá, nhớ là phải có So cái thời do gian. we have a time frame? Chị đã có cái khung thời gian mà muốn đạt được nó chưa? And we don't. So Và we đây thì can mình chưa add có. that. Vì mình cần phải có cái mục tiêu về thời gian ở đây. So by when do you want to become a master NLP trainer and help 20,000 students? Vào thời điểm nào thì chị sẽ trở thành master trainer và giúp đỡ được 20.000 người? Để học master trainer thì phải mất 5 năm đúng không? Và cộng Đó. với cả 1 năm mà để học xong được cái train the trainer thì em cứ tính là 7 năm đấy ạ. In the next 7 years. Yeah, sounds good. Nghe có vẻ ổn. Yeah, perfect. By now is 2024. 30, huh? This year. No, 7 years, right? Yeah, 7 years. Now 2024. Yes. So 31. Yes. By 2031. By vào năm 2031. Nice, very good. Good Yeah? luck. Yeah? Awesome, right? Tuyệt vời. Okay, very good, very good. So, perfect. So now I want to give you, make sure you write the question. Nhớ đảm bảo viết câu hỏi ra nhá. And I think everybody has been hypnotized by my story. No one is writing anything down. Các vị bị thôi miên hết bởi vì câu chuyện của tôi ấy sao ấy, chả ai viết cái gì ra vậy. So make sure you write down a goal. Hãy viết ra mục tiêu của mình nhá. Okay. So now, step number 2 Bước số 2 is why. Đó là- Why is achieving this goal important? Tại sao việc đạt được mục tiêu này lại quan trọng với bạn?
em mới đổi cho chị bút. So tell me why. Why is this important for you to achieve that goal? Tại sao việc đạt mục tiêu lại quan trọng? Tại sao việc đạt mục tiêu lại quan trọng? Em cảm thấy là cái bộ môn này, thứ nhất thì nó là cái đam mê của mình. Thứ hai nữa là bởi vì là trong cái cuộc đời của em thì nó cũng có rất là nhiều cái nỗi đau, và em cảm thấy là NLP có thể giải quyết được, và em cũng mong muốn là dùng cái này để giúp đỡ được nhiều người khác cũng giải quyết được vấn đề của họ. So first of all, this is NLP is my passion, and the second one is that I also have a lot of pains, and I would love to use NLP to release my pain, and also I can help other people. Okay, very good. Now, what is very good with her answer right now is that the why she's doing what she's doing incorporate for her, but also for other people. Cái điều là tốt mà chị đang làm ấy, đó là cái phần mục tiêu của chị á, nó quan trọng với chị và nó cũng có thể dành để giúp đỡ người khác nữa. So the why should always incorporate both yourself and other people. It makes it more powerful. Và với cái phần why này để trả lời cho các câu hỏi why này, tại sao này nhá, thì chúng ta cần tập trung vào hai thứ. Một đấy là nó quan trọng với mình, và mình cũng nên kết hợp với lại cả là cái việc đạt được mục tiêu này nó quan trọng cho người khác như thế nào. It's very important to come up with some very good answer that are deep, because when you have a big goal like this, you will have big challenges, big obstacle. So if you're not have a strong why, then you will easily give up. Và việc trả lời cho lý do tại sao thì chúng ta cần phải rất chi tiết, cụ thể và rõ ràng. Càng chi tiết, càng cụ thể, rõ ràng càng tốt. Bởi vì cái mục tiêu mình mong muốn đạt được nó to, và trong cái quá trình mà mình đi đến cái mục tiêu này á, mình sẽ gặp khó khăn, mình sẽ gặp thử thách. Và nếu như mà mình có được cái lý do đủ lớn thì mình sẽ có sức mạnh để vượt qua những khó khăn thử thách đó. The bigger your goal is, the bigger your why must be. Mục tiêu càng lớn thì càng đòi hỏi sự chi tiết trong việc trả lời câu hỏi tại sao. There's a very good book with a man called Simon Sinek, who wrote a book that says start with why. Có một cuốn sách nổi tiếng được viết bởi Simon Sinek, có cái câu với tựa đề sách là hãy bắt đầu với câu hỏi tại sao. Okay. Number 3. Câu hỏi số 3 is how confident are you from 1 to 100% that you can achieve this goal? Mức độ tự tin. Mức độ tự tin. Very good question. Từ 1. How confident are you from 1 to 100% that you can achieve that goal? Mức độ tự tin từ 1 đến 100 để đạt được mục tiêu là bao nhiêu? Để đạt mục tiêu của bạn 60%. Là bao nhiêu? 60%. Very nice. Okay. Rất tốt. Make sure you write the question down and you also answer. Hãy viết câu hỏi ra để mình có thể trả lời được luôn nhé. Okay. Mức độ tự tin từ 1 đến 100 thì là bao nhiêu? So now question number 4 is really, really interesting, which is what will need to happen to go from 60% to 100%? Cái câu hỏi số 4 ấy là một câu hỏi rất thú vị, và cái câu hỏi đó là điều gì cần phải xảy ra để tăng mức độ tự tin từ 60 đến 100%? What will need to happen to go from 60% to 100%? And I'll tell you a secret. Gì cần diễn ra? We are looking for the 5 human clouds. Điều gì cần diễn ra để mức độ tự tin? Whatever she says, you will see the 5 human clouds will come out.
tăng từ 60 đến 100%, 60% đến 100%. Và tôi sẽ chia sẻ với cho các bạn một cái bí mật. Và cái câu hỏi này á, nó sẽ tiết lộ cái bí mật ở đây là liên quan tới năm đám mây. Với mỗi một câu trả lời từ khách hàng của chúng ta, nó sẽ hé lộ cái đám mây nào mà người ta đang có. Em nghĩ là em phải trải qua từng cái lớp, từng cái bậc thang đấy, từ practicing xong đến master, tức là sau mỗi lần học thì mình mới biết là cái độ tiếp thu của mình đến đâu và độ ứng dụng vào trong cuộc sống nó đến đâu, thì mình mới có thể biết được là mình mới có thể tin. Nếu như mà mỗi lần học xong mình ứng dụng rất là tốt thì cái mức độ tin tưởng này sẽ tăng lên. I think it depends on the different courses, different training that I'm going to join. I need to go one step by step from NLP practitioner and then NLP master practitioner. I will see where the ability of absorbing the knowledge as well as my application in daily life. Well, why? I mean, what need to happen to go from 60% to 100%? Ý thầy ở đây là điều gì cần phải diễn ra để cái mức độ tự tin đạt được mục tiêu của chị nó tăng từ 60% đến 100%? Thì chắc là phải gỡ bỏ hết cả 5 đám mây. Remove five clouds? No, Không. not necessarily. Yeah. Không cần thiết. But you said 60%. Why 60%? Chị nói là 60%, tại sao lại là 60%? Tức là mình sợ rằng mình không thể không thể ứng dụng được nó tốt đấy. I'm afraid that I cannot apply. Very nice. Rất tốt. Ha! Thấy chưa? I'm afraid that I cannot apply. Tôi sợ là tôi không đạt được, tôi không ứng dụng được. That's the yeah. Đó là một đám mây. Tôi sợ là tôi không đạt được. Interesting, huh? Thú vị chưa? Tôi sợ là tôi không đạt được. Why else? Còn cái lý do nào khác nữa? Tôi sợ là tôi không ứng dụng được. Tôi cũng sợ là cái khả năng thuyết trình của mình nó không tốt đấy, tức là I khi am mà afraid of my presenting skills. Okay, very nice. Tôi sợ. Presentation skills. Rồi, Yeah. kỹ năng. Why else? Sợ kỹ năng thuyết trình không đủ tốt. Còn điều gì nữa? Thuyết trình không đủ tốt. Còn điều gì nữa? Chắc hết tại chỉ hai cái đấy mà giải quyết được thì That's all. thì sẽ đạt được. Okay. Okay. Very good. Very good. So, next question Câu hỏi tiếp is, theo đó là what do you need to do to be able to become a master trainer and coach and train 20,000 individual by the 2031? bạn cần phải làm gì để có thể trở thành một master trainer và đào tạo được 20.000 học viên vào năm 2031? So now we're taking the goal and we're breaking it down into steps. Và lúc này thì chúng ta mang cái mục tiêu của mình để bẻ nhỏ cái mục tiêu ra thành từng bước một. Em nghĩ là em sẽ phải học và thực hành liên tục. Thực hành trên rất là nhiều người. I think that I need to join the training and then practice practice the tools and techniques on different people. Okay, so join all Sebastien training. Có phải là tham dự tất cả các chương trình đào tạo của thầy Sếp không? Yes. Tham gia. Practice. Tham gia. Tất cả. Good. What else? Còn gì nữa? Chương trình. Làm trợ giảng cho thầy. Being your CA. Good, yes, good boy. What else? Còn gì nữa? Trở thành trợ giảng, trợ lý huấn luyện. Trợ lý huấn luyện gọi là CA ạ. Trong NLP thực hành coach cho rất là nhiều người, tập thực hành coach cho rất là nhiều người. And practice doing coaching for a lot of people. I think we already have that, Mình right? đã có rồi mà chị. Tham gia các chương trình đào tạo.
và thực hành nó. Ok. Thực hành coaching cho mọi nhiều người. What else do you need to do? Còn gì nữa? I have a thought in my mind. Can I share? Tôi có một cái suy nghĩ trong đầu, tôi có thể chia sẻ với em không? Probably you have to do training. Có thể là chị cần phải đào tạo nữa chứ. Yeah. Do training. Tiến hành các chương trình đào tạo. Yes. What else? Còn gì nữa? What else? Còn gì nữa? Well, I have a thought. Can I share it with you? Tôi lại có một thứ nữa xuất hiện trong đầu, tôi có thể chia sẻ với em chứ. You will need to open a new company or a new division of your company. Em có nghĩ rằng là em sẽ cần phải mở một công ty mới hoặc là một cái phòng ban mới trong công ty của mình không? Yes. Yes. New company or division? Cái nào? Sẽ mở một công ty mới. Yeah, open a new company. Mở một công ty mới. Okay. I have a thought. Can I share it with you? Tôi lại có thêm một ý tưởng nữa. Chia sẻ với em. You'll need sales skills, business sales skills, marketing skills. Em có nghĩ rằng em cần kỹ năng sales và kỹ năng marketing nữa không? Yeah, yes. Okay. Thank you. Thế thì mình sẽ cần nói gì ở đây ạ? Tôi sẽ cần phải học thêm các kỹ năng về marketing. Learn more about marketing and Yeah, skills. sales and marketing, very important. Kỹ năng về kỹ năng bán hàng, kỹ năng chốt sân khấu ạ. Close sales. Nice, close sale from the stage. Yeah, from stage. Kỹ năng bán hàng trên kỹ năng bán hàng, kỹ năng. Yeah. Chốt sale trên sân khấu. For me, I don't like to sell. Với tôi ấy thì tôi không thích bán hàng đâu. I only help people buy. Tôi không thích bán hàng tí nào cả, tôi chỉ có giúp mọi người mua thôi. Sân khấu, kỹ năng. Cần phải nhờ thầy chốt sale hộ nữa. Ok, còn gì nữa ạ? Nhờ thầy chốt sale hộ. Ask you to close the sales. Yes, good idea. Ý tưởng tuyệt vời. What else? Còn gì nữa? Học kỹ năng thuyết trình chưa nhỉ? Chưa. Học kỹ năng thuyết trình. And learn presenting skills. NLP trainer. Không cần. NLP trainer chị đã được học rồi. Em không nghĩ ra gì nữa. Đúng không? Thầy có ý tưởng gì không? Do you have any idea to suggest me? How about you? Anyone have any suggestion for her? Ở đây thì có ai? Có đây. Anyone want to share? Raise your hand. Ai muốn chia sẻ thì giơ tay ạ. Wait. We give you a microphone. Mình cần phải có mic. Em ơi, mic. Yeah, go ahead. Strategy. Wait. Strategy. Remember, as a coach, what should you do before you tell suggestions? Nhớ này, cái điều gì mình cần phải làm trước khi mà mình đưa ra cái ý của mình? I'm sorry. I have an idea. Can I share? Tuyệt vời. Tuyệt vời. Strategic planning. Okay. So I think that you should have the strategic planning. Planning. Okay. So now, what do you think about her idea? Do you like it? Chị nghĩ gì về ý tưởng của bạn kia? Chị thích? Em nghĩ là rất là ok ạ. Tức là mình phải có một cái đội gọi là đội trợ giúp support ấy, chiến lược rất là chăm chỉ. Ở công ty của mình phải có một cái phòng ban về chiến lược. Một nữa là có một cái đội gọi là xây dựng quy trình đường đi cho mình ấy. I need a team to support me to build a plan for my company. Okay, so having a strategic plan and having a team. Có nghĩa là mình sẽ cần phải có một cái bản kế hoạch chiến lược và đội ngũ đúng không? Yes. Okay, very good. Kiểu so như là SB. Say thank you. Thank you.
Anyone else? Oh, yes. Yeah, go ahead. We don't have a. Can I have the Em có một ý permission to tưởng này share with you là dành cho something? chị. Thì Wait. Did you answer? em Okay, nghĩ yeah. là mình cần có một phong thái khác biệt những trainer khác. Cũng như là We need to have to be different, to have something unique as a trainer compared to other trainers. Cảm ơn em, đấy là ý tưởng rất là hay. Xây Unique dựng một phong style. cách riêng cho Yeah. mình. Unique style. Yeah. Cần Do xây you dựng like một her phong- yeah. idea? Chị thích cái ý tưởng đó. Yeah. Ừ. Okay. So, X factor. Xây dựng phong cách đào tạo riêng. Yes. Good. Okay. Perfect. Anyone Xây else? dựng nhân hiệu. Okay. Perfect. Good. So now the next step is to prioritize the list of all those actions. Và bây giờ cái bước tiếp theo đó là chúng ta sẽ cần phải ưu tiên. So we'll give you the pen. Ưu tiên chị này, bút này. And I want you to look at Bây giờ là các vị chị cần làm nhé. all the action, not the action, all the strategy and rate them. Bây giờ nhá, chị sẽ nhìn vào danh sách các cái kế hoạch, cái chiến lược như thế này. Và mình sẽ sắp xếp thứ tự ưu tiên. In order of urgency. Theo cái mức độ quan trọng. Và cần keep. So it's an interesting formula, right? Đây là một cái công thức rất thú vị đúng không? This is very powerful to achieve your goals. Đây là một cái công cụ cực kỳ có sức mạnh để đạt được mục tiêu của các bạn. Kệ chị ạ, mọi người đừng đưa ý kiến ạ. Chị tự viết theo cái ý của chị. Any question Có câu hỏi nào không? about the ultimate success Có câu formula? hỏi nào liên quan tới công thức thành công tuyệt đỉnh này không? Okay. Is this valuable? Cái này có hữu ích với chúng ta không? Yeah. Yeah, that's your question. Yes. Dạ, em muốn hỏi là vậy thì điều gì nếu như ở ngay câu hỏi về việc bạn tự tin thế nào để đạt được mục tiêu và ở ngay thời điểm đấy đã là 100% rồi? What happens if you are 100% confident about achieving the goal? Great Tuyệt. question. Câu hỏi Great rất hay. question. Okay. If you are Mọi người ơi, 100%, anh chị ơi, mình nghe. if you are 100% confident that you can achieve it, you can still use this formula to have a plan and achieve your goal. Nếu mà chúng ta đã tự tin 100% về cái kế hoạch của mình rồi thì mình vẫn hoàn toàn có thể sử dụng cái công thức này để đạt được mục tiêu của mình. Now, if you're my coaching client and you're telling me that you're 100% confident that you can achieve that goal, then I will think that maybe you're thinking too small. So I would help you to think bigger. Nếu như em mà là khách hàng của tôi á, mà em nói với tôi rằng là em tự tin 100% đạt được cái mục tiêu này á, thì tôi sẽ nghĩ rằng em đang nghĩ nhỏ. Và tôi sẽ đặt ra cái câu hỏi để giúp em nghĩ lớn hơn với cái mục tiêu lớn hơn. And Và to help someone to think bigger, để giúp ai đó mà nghĩ lớn hơn, there's usually two ways. thì thông thường sẽ có hai cách. And this is very powerful what I'm about to share. It's very interesting. Và đây là một cái mà nó rất là có sức mạnh này, cực kỳ có sức mạnh. Nên là tôi sẽ chia sẻ với các bạn. The first way
Cái cách đầu tiên đó là would be to increase the amount of 20,000 people to maybe 30,000 or 40,000 or 60,000. cách đầu tiên là mình tăng cường số lượng người lên 30.000 người, 40.000 người hoặc 60.000 người chẳng hạn. Or Hoặc là cách thứ hai, reduce the amount of time giảm cái thời gian đạt được mục tiêu xuống. from 2031 to 2029, for example. Từ năm 2031 xuống đến đạt được mục tiêu vào năm Yeah. 2029. Dạ, em hiểu rồi ạ. Vậy điều này em lại dẫn đến một câu hỏi số 2 nữa. Đấy là thế thì bao nhiêu % thì là con số tốt nhất? My second question is that what is the good percentage? I would say The percentage of confidence. not so important, Thực ra cái này nó không quá quan trọng. because to be honest, it's more like a feeling. Thực ra thì It's nó more like a feeling. nó không quan trọng lắm, bởi vì cái phần này nó nhiều hơn liên quan tới cái cảm giác của mình. So what's more important is for you to be able to identify her limiting belief, or 5 clouds. Cái điều quan trọng ở đây mình cần làm đấy là mình đưa ra nó để mình tìm ra là có cái đám mây nào ở đây hay không. And then you remove the 5 clouds, and then the confidence level go up. Và khi mà em có thể, tức là cái câu hỏi này để giúp em tìm ra đám mây. Và nếu như mà đám mây của em có rồi ạ, mình gỡ được nó rồi thì mình tự tin với việc đạt được mục tiêu. Yeah. Dạ em hiểu rồi. Very nice. Rất là tốt. Very nice. Very good. Rất Very tốt. good. Good boy. Dành cho chị một tràng Yeah. vào tay. Yeah. Okay. Understand? Các bạn hiểu chứ? So this is her strategy to achieve the goal. Đây chính là chiến lược của chị để đạt được mục tiêu của chị. Now, what we need to do, the next step, Và bây giờ cái bước tiếp theo mà chúng ta cần phải làm đó là which is step 6, 7. 5, 6, yeah, okay, 7, yeah. So step 7 Bước số 7. is, okay, yeah, write it down, yeah. So step 7 is take the top 3 strategy and chunk them down further. Take the top 3 strategy. Take top 3 strategy. Chọn ra 3 ưu tiên. Take the top 3 strategy and Đầu tiên chunk them down further. và mổ xẻ các hành động. So the first one Cái số 1 was này. Cái 1 đó là this one. okay. So join all of Sebastian's training. Okay. So now what you have to do is listen everyone. Nghe này cả nhị lớp. Now what you have to do is you have to take the strategy and turn it into a question. Bây giờ ấy, là cái việc chúng ta cần phải làm ấy là chúng ta lấy cái chiến lược đó và biến nó thành câu hỏi. And you write down the question. Và mình phải viết cái câu hỏi đó ra. What do I need to do to join all of Sebastian's courses? Câu hỏi là tôi cần phải làm gì để có thể tham dự được tất cả các chương trình đào tạo của Sebastien Leblond. Câu hỏi này, cái chiến lược này nhá, mình sẽ chuyển nó thành câu hỏi. Và câu hỏi ở đây đó là tôi cần làm gì để tham dự tất cả các chương trình. So what we're doing is we're going into baby steps. Cái tôi đang làm đây là tôi đi vào cái bước nhỏ hơn nữa. Yes. Pay Pay the money. the money. Good idea. Một ý tưởng tuyệt vời. Okay. Number 2, or next thing. Đóng học phí này, đúng không ạ? Còn gì nữa ạ? And study. Well, I think schedule it Cần phải in lên kế hoạch nữa chị. your calendar.
phải lên kế hoạch nữa đúng không? Because 6 days, 9 days, Mình phải lên kế hoạch nữa bởi vì là mình học liên tục từ 6 ngày 18 rồi days, 9 ngày, you have 15 to ngày. schedule it. Thì mình phải lên kế hoạch ưu tiên cho nó nữa đúng không? Is there anyone here that wants to join the NLP practitioner program, but the problem is time? Ở đây có ai muốn học mà vấn đề mà gặp phải đấy là thời gian không? Anyone? Yeah. It's very easy. Nó rất đơn giản thôi. You take your schedule, and you put it in your schedule. Nó đơn giản và vô cùng luôn, mở cái lịch ra và rồi đưa cái lịch đấy vào trong cái lịch của mình thôi. That's it. Đơn giản. You block it. Dành cái thời gian này dành cho cái việc đi học thôi. Every time that I do that, I never have problem. Và mỗi một lần mà tôi đánh dấu riêng ra ấy, với trên cái tờ lịch của tôi ấy là tôi cần phải dành cho nó ấy, là tôi không bao giờ có vấn đề gì hết. Especially if I can plan it like a month in advance. Chứ, ít nhất là tôi có thể lên kế hoạch trước cả 1 tháng. Put it in. That's it. Thì mình cho nó vào cái lịch của mình thôi. Okay. So what else do you need to do? Còn gì nữa chỉ cần phải làm nữa? Pay for it. Put it in your schedule. Đóng học phí này, rồi lên kế hoạch cho việc đi học này. Yeah. That's right. Nothing else. Không cần gì nữa à? Repeat after me. Nào, nhắc theo thầy này. Easy. Yes. Đúng You không? got it. Quá đơn giản. Đúng rồi. Đúng rồi. Okay. The second strategy is Cái chiến lược thứ hai là gì? what was it? Very nice. So, what do I need to do? What do I need to do to practice with many people? Tôi cần phải làm gì coaching này? Tôi cần phải làm gì để coaching cho nhiều người? You get it, everyone? You listen. Take the strategy and put the strategy into a question. Mình lấy cái chiến lược đó và mình đặt nó thành câu hỏi, thế là xong. Tôi nghĩ là tôi phải đi truyền thông rằng là tôi đang làm NLP và tôi cần rất là nhiều người để coach. Tôi cần ai có vấn đề gì cần phải xử lý thì tôi sẽ coach cho. I need to advertise and let people know that I am doing coaching service. Tuyệt vời. Tuyệt vời. Truyền thông. Careful about advertising. Nhưng mà cẩn thận về việc quảng cáo nhé. In the beginning, you don't need any. In the beginning. Not really advertise, to let people know that. Yeah, perfect. Yeah. Truyền thông. Yeah. Cái gì chị nhỉ? Truyền thông. Oh! You want to know the secret? Em có biết muốn biết bí mật ở đây không? Yes. Do you really want to know? Em thực sự muốn biết chứ? Yes. Do you really want to know? Các bạn thực sự muốn biết chứ? Okay. Here is how to start as a coach. Đây chính là một cái quy trình để mà mình có thể bắt đầu là một người huấn luyện được này. With zero advertising. Mà chả cần phải quảng cáo cái gì cả. What you have to do Cái thứ mà bạn cần làm đó là is you have to become really, really good. You have to become really, really good at doing a free coaching session. đó là mình cần phải làm coaching miễn phí thật là tốt. Yes. And when you do that free coaching session, you upsell them to be a paid coaching client. Và khi mà mình làm các cái phiên huấn luyện, được rồi em. Và khi mà mình làm các cái phiên huấn luyện á, miễn phí thật là tốt đấy thì mình upsell họ lên thôi. And Mình sẽ miễn phí cho rất là nhiều người trong quá trình mình thực hành. I will do as many as possible the free coaching section for people. yeah. And when you learn from me, Và khi mà em học từ tôi á, you will learn how to do the free coaching session that I learned when I was working with Anthony Robbins. và khi mà em học cùng với tôi thì tôi sẽ cho em biết cái cách thức mà mình có thể tiến hành các cái phiên coaching miễn phí mà tôi đã từng được học ở Anthony Robbins. Tuyệt vời. Yeah.
Did you guys know that I used to work for the Anthony Robbins company? Các bạn có biết là tôi đã từng làm việc cho công ty của Anthony Robbins không? Yeah, it's in my video. Yeah, I used to work for Tony Robbins, so I know how to do that very, very well. And the closing ratio will be minimum 20%. Và cái tỷ lệ chốt sale ấy, tôi đã được học các cái kỹ thuật từ việc mà tạo ra cái phiên coaching miễn phí cho khách hàng ấy, và tỷ lệ chốt sale là tối thiểu là 20%. And then once you start to be better and better, the problem will be time, no time. Và khi mà các bạn làm tốt hơn lên rồi ấy, thì cái vấn đề các bạn lại gặp phải đấy là các bạn không có thời gian để tiến hành các cái phiên coaching miễn phí nữa. So I will show you how to do a one paid coaching session at a low price that you can do and then upsell to the next package. Và khi mà mình không còn cái sức, không còn thời gian nữa để mình làm các cái phiên coaching miễn phí nữa, thì bắt đầu là mình sẽ tiến hành là làm các cái phiên mà thu phí ít thôi, rồi sau đó mình lại upsell lên các cái gói dài hơi. Yes, tuyệt vời. And the closing ratio for that will go from 20% to 50%. Và cái tỷ lệ chốt sale lúc này nó sẽ tăng từ 20% đến 50%. Yes. Do you know what? Can I tell you a secret? Em có muốn biết vì sao không? Yes. Thầy có thể nói với em một bí mật không? Look. Nhìn kia kìa đấy, Look thấy on the chưa? wall. Cái chỗ kia kìa. Yeah. Đó là lý do mà hôm qua em không đăng ký, vì em biết là đã đăng ký, em đăng ký gói combo là em sẽ có cái đấy rồi, nên em không đăng ký gói riêng nữa. I knew mà. I knew because when I bought for combo, then I'm going to be granted with coaching one-on-one over there. That's the reason why. Yeah, that's the reason why yesterday I didn't register. I wait for today for the combo. Yeah, that's right. You got it. Đúng rồi đấy, em hiểu rồi You đấy. got it. Đúng rồi đấy. Yeah. So you see the 3,980,000, I make no money with that. Vì đằng nào là đăng ký gói đấy rồi vẫn bị chốt sale, cho nên là thôi tốt nhất bỏ qua. And I know that if I register for that coaching one-on-one, and then I will be certain to be close with the combo, then I refuse to register for coaching one-on-one yesterday. You got it. Em hiểu rồi đấy. Cool. Tuyệt vời. But Nhưng cơ mà you should be even more smart. em còn có thể thông minh hơn nữa đấy. You should register for it to see how I do it. Em nên đăng ký cái đó để em biết là thầy làm nó như thế nào. And then you can do it. Và em cũng làm y như vậy. Yeah? So, do you get it, everyone? Các bạn hiểu chứ? This coaching session is very interesting that many people didn't register. Who registered for it? I think there's Ở like đây one ai có person. những ai mà đăng ký cho cái khóa coaching kia nhỉ? Two people registered for one it. left already. Yeah. So if you haven't registered for the NLP practitioner program, Nếu như mà các bạn chưa đăng ký cho cái chương trình NLP nhà thực hành ấy, before you leave tonight, you must register for the one-on-one coaching session. thì trước khi mà rời đi ngày hôm nay, nhớ mà đăng ký cho cái khóa 11 kia nha, cái chương trình coaching 11 kia nha. You will have more value from that 1 hour and 90-minute coaching session with me. You will have more value in 90 minutes that you had in the last 2 days. Và với cái phiên mà 90 phút đấy thì các bạn còn nhận được nhiều giá trị hơn rất là nhiều so với những cái giá trị mà các bạn đã nhận được trong 2 ngày vừa qua. Because it's totally personalized. Bởi vì là cái lúc này thì là cái chương trình coaching này nó được hoàn toàn dành riêng cho mình. Customized. Phù hợp với mình. Okay. All right. Very good. So, where were we? Mình đang ở đâu? The second step for the second question, for the second strategy. Strategy for Strategy for coaching, doing coaching. Okay, very good. Very good. And the third one was Cái chiến more lược thứ training. ba có phải là đào tạo hơn? Đóng gói và đào tạo. So, what do you need to do to have more training? Tôi cần phải làm gì để có thể đào tạo nhiều hơn? Do higher. Ok. Tôi cần làm gì để
Có thể So what do you need to do more training? đào tạo. Em nghĩ là sau mỗi lần mà mình học rồi mình thực hành đi coaching thì mình lại lấy cái kinh nghiệm đấy. Thế xong rồi là mình sẽ ghi lại tất cả những cái gì mà đã đúng rồi mình tạo thành quy trình. Và sau đó thì mình lại mở các lớp để mình cũng là đào tạo miễn phí đã. So I will accumulate the experiences after each time I do the coaching, and then I make them really systematic, and then use that for training. Yeah, very nice. Very nice. So bring the people, right? Bring the people from one-on-one to the Ý training. chị là chị sẽ mang những người mà mình huấn luyện một để tham dự cái chương trình đào tạo của mình, đúng không? Cả như thế và cả những cái người khác là mình sẽ đi. And also the new people. Yeah. Yep. And new people. Vậy thì mình Yeah. sẽ nói cái gì bằng tiếng Việt? Nói lại cho em tiếng Việt lại. Tức là mình sẽ mời rất là nhiều người vào Mời những người. cái khóa đào tạo của mình. Ok, mời người tham gia chương trình đào tạo của mình. Invite people to join into my training. Yeah. Very nice. One more thing that I have in mind, can I share with Và you? một cái thứ nữa mà tôi có một cái ý xuất hiện trong đầu tôi có thể chia sẻ với bạn không? It would be to prepare the content for your training. Mình cần phải chuẩn bị nội dung đào tạo nữa. Lúc nãy em nói Được là không? đóng gói rồi mà. She said that I will previously that she will systematic on the material. that she Okay, perfect. Nice. Very nice. Đóng gói chương trình, yes, rất tốt. Okay. Anything else? Còn gì nữa không? Thầy có ý tưởng gì không ạ? Do you have any idea? No, I think that's pretty good. Không? Yeah, good. Okay. So now, everybody, Nào, still bây giờ- awake? Chúng ta vẫn đang tỉnh đấy chứ? Listening? Vẫn đang nghe đấy chứ? Useful? Đang sử dụng điện thoại à? Huh? Useful? Useful. À, sorry. Có hữu ích chứ? Yes. Valuable? Có giá trị chứ? I listen to useful. Ah. Okay. So now, can you see it's all baby steps? Và các bạn nhìn thấy đây là các bước nhỏ rồi này. How easy is it for you to do those small things? Em thấy là cái cấp độ dễ dàng của mình á để mà mình làm cái này thì nó thế nào? Yes, I can do it. Yep, very good. All right, next step, Bước tiếp theo. which is step 1, Bước gì nhỉ? 8. Bước 8. All right, Hành động. step number 8 is Hành động. just do it. Just Đấy. do it. Làm thôi. Just do it. Làm thôi. Tinh. Now, when you just do it, there is only two things that can happen. Khi mà chúng ta làm á thì chỉ có hai thứ diễn ra mà thôi. First, you get the result. Đầu tiên là chị đạt được kết quả. And if you do get the result, Và chị thực sự đạt được cái kết quả của mình. what do you do? Thì khi mà If mình you achieve the nếu mà result. mình đạt được kết quả của mình thì mình làm gì? You? Yes, Yeah. celebrate! Mình đạt được kết quả thì mình ăn mừng. Yay, we did it! Awesome! Now, if you don't succeed, Và nếu như mà mình không thành công then you fail, right? thì mình phải thất bại, đúng không? Failure. Đúng không? Thất bại, đúng không? Now, in NLP, Trong NLP. we don't believe in failure. Trong NLP thì chúng tôi không tin rằng có thất bại, There is only feedback. chỉ có phản hồi. And what if you take action the second time Và khi mà mình hành động lần thứ hai and you fail again? và mình lại thất bại tiếp What do you do? Do you give up? thì mình làm gì? Mình lại từ bỏ à? Mình sẽ từ bỏ à? Quay lại kiểm tra các cái bước lúc nãy mình đã chia nhỏ xem mình đã làm đúng chưa. Come back to the steps. Very nice. Rất Which tốt. which step? Quay lại bước Nếu nào? cái bước mà hành động ba bước chọn ra Number thì 5. Yeah, very Đúng rồi, good. đúng rồi. And you evaluate. Và mình đánh giá nó. How do you evaluate? Do you evaluate emotionally or logically? Vậy thì khi mà mình đánh giá nó thì mình đánh giá theo cảm quan hay là mình đánh giá nó một cách logic?
Logic ạ. Logically. And then you take action again. Và rồi là chúng ta sẽ hành động tiếp, đúng không? And what if you fail the third time? Và nếu như mà điều gì mà diễn ra nếu mà lần thứ 3 vẫn thất bại, Do you give up? em có từ bỏ không? Không. No. You strategize again. Thì mình And lại- what if you strategize again and you fail again? Vì mình lại lên kế hoạch chiến lược khác. Hành Và động nếu mạnh như mẽ mà mình hơn. lại Do you give up? lần nữa thì lại thất bại thì có thật là từ bỏ không? No. Không. Do you ever give up? Hành động. No. That's right. Actions. Action, action, action. Strategize, strategize, Hành strategize. động này rồi kế hoạch này rồi hành động And rồi if kế you hoạch. continue to do this, one day or the other, you will achieve your goal. Thì cứ như thế làm thôi thì kiểu gì cũng sẽ có ngày đạt được mục tiêu. And if you don't achieve the goals this lifetime, Và nếu như mà em không đạt được mục tiêu ở cái kiếp này á, and you keep doing it in the next life, việc tiếp tục làm nó ở kiếp sau ấy, in the next 2 or 3 lifetime, you will achieve your goal. rồi tiếp tục làm nó trong khoảng 2-3 kiếp sau ấy, thì kiểu gì em đạt được mục tiêu của mình. Và cho em hỏi ạ. Cho em hỏi là nếu như mình thất bại nhiều lần, mình có phải xem lại cái 3 cái bước để mình chọn là đúng chưa hay không ạ? Hay có cần phải thay đổi gì không? So my question is that when I keep failing, do I need to come back to the 3 prioritized strategies? Well, start 5. So 5, 6, 7, 8. Mình sẽ bắt đầu cái đoạn hành động ấy chị ạ, chiến lược và hành động là từ cái bước số 5. Yeah. Thế thì mình sẽ quay lại từ cái bước số 5 là cái bước bắt đầu là mình cần phải làm gì ạ? And that's why the ultimate success formula is guaranteed. Và đó là lý do vì sao mà cái công thức thành công tuyệt đỉnh thì đảm bảo 100% thành công, không thành công ở kiếp này thì thành công ở kiếp sau. Yeah, it's guaranteed. Đảm bảo luôn. I just didn't tell you when. I didn't tell you when. Tôi đảm bảo chắc chắn thành công, nhưng tôi sẽ không nói với các bạn là khi nào các bạn thành công. Thầy có tin là em thành công trong kiếp này không ạ? Do you believe that I've been success in this life? I don't believe. Tôi không tin. I know. Và tôi biết. I know you will. Tôi biết chắc chắn là em sẽ thành công ở kiếp này. Tuyệt vời.